Hello, chào anh em. Tiến hành lại lên. Hôm nay hiệp báo khóa vân tay sẽ gửi tới chúng ta một em khóa Evin Evernest đến từ Hàn Quốc. Evernest này nó cũng có tuổi rồi. Con này là nhập sách tay từ Hàn. Đây, tất cả ngôn ngữ đều là Hàn Quốc. Đấy. Và mình sẽ cũng nói sơ qua cho mọi người biết là em này có những tính năng như nào. Con này chỉ có tính năng một bắt út thôi. Đấy. Và ở đây là cổng kích, mình dùng pin 9V trường hợp lúc hết pin. Còn ở đây là khóa điện tử, trường hợp quên mật khẩu hay không có cái gì thì mình dùng cái khóa điện tử mình bỏ vào đây thì nó sẽ mở. Đấy là về mặt trước. Còn con này là nắp trượt. Đây, khi mình gạt lên thì cái này màn hình nó mới sáng. Còn về mặt sau thì ở đây có khay pin, nút cài đặt. Ở đây bấm mở. Ở đây bằng tay. Đấy là những cái tính năng cơ bản và các phím chức năng của trên này. Và tại sao hôm nay nó lại ở đây thì là con Evernest này thì nó đang có vấn đề về mạch và các cái phím cơ đây này. Con này đời khá lâu rồi nên nó đang dùng cơ. Nó hiện tại đang liệt một số phím đặc điểm như phím 3 này. Và hôm nay mình và cùng anh chị em sẽ cùng nhau khám phá và xem nội thất bên trong. Và hơn hết thì chúng ta sẽ fix được con này không nhé. Và để làm được như vậy thì mình sẽ tháo tất cả các cái bộ phận ra. Khi đã tháo gỡ những cái ốc vít nó ra, đây chính là mặt sau nó đây. Đây là mặt sau. Đây. Ở đây là động cơ motor cơ đây. Ở đây là cảm biến bên. Đây là rắc lấy nguồn từ mặt trước ra mặt sau, sau ra mặt trước. Đây là khay pin. Đây là loa này. Đây là phủ silicon chống ngầm này. Chúng ta tháo mặt trước ra luôn. Đây, tháo mặt trước đây. Bật phím này, bên này. Sau khi đo kiểm, bảo dưỡng, lau chùi thì chúng ta sẽ lắp vào test.
các phím bây giờ đã bấm được này, 6 này, 7, 8 này, 9 này. Sau khi mình đã ấy xong, mình lắp lại và test. Thì hiện tại là các phím chức năng này là ok. Nhưng chắc cũng phải theo dõi thêm, vì là những cái con này là con đời cổ rồi. Mình chỉ feed lại thôi, chứ còn cái main mạch mà nó thay thế thì không có. Đây, Ethernet này. Đấy. Thì hôm nay CG khám phá feed khóa vân tay thì mình đã gửi tới cho mọi người con Ethernet Hàn Quốc. Chúng ta được ngắm nhìn bên ngoài này, khám phá bên trong này, tức là nội ngoại thất, bên ngoài và bên trong này. Đấy, và các phím chức năng này, các cái bộ phận. Còn về cái cài đặt ấy thì con này nó cài đặt ở đây. Cảm ơn mọi người đã xem video. Video hôm nay mình xin dừng lại ở đây. Anh chị em có thắc mắc hay là trong quá trình dùng về phần cài đặt có gì không hiểu thì inbox ca, mình sẽ chia sẻ hỗ trợ. Xin chào, hẹn gặp lại.